Vâng, ok. Tất cả mọi người nha. Mời các em cho mình coi là chiếc xe máy bay đầu tiên nha. Đấy, cũng không phải là đùa gì đâu. Nó bay thế này mình chưa kịp quay á, nó rớt trên cao xuống này, nó bế trơn rồi á. Rồi mình sẽ cho mọi người coi ha. Đây. Đầu má đấy chiếc cái máy bay đầu khiến nha, giống như tao quay video ở trên á. Đấy. Thường nó nói này. Cái sắt. Đây, Miss May. Coi luôn. Đây là cái ăn của nó nha, dầu á, nó trơn rồi.